vừa rồi thí sinh Lê Quang Minh mã số 05 là thí sinh được bình chọn nhiều nhất. Xin chúc mừng khán giả Bùi Thị Thu Trang đến từ Bình Dương có số điện thoại 01657 7884XX đã may mắn được tổng đài lựa chọn nhận được bộ sản phẩm Maloca bao gồm bộ sản phẩm lò nướng và lò vi sóng với tổng trị giá 30 triệu đồng. Xem căn hộ trong mơ và bình chọn cho thí sinh mình yêu thích theo cú pháp CHTM khoảng cách XX gửi đến tổng đài 7339. Trong đó XX là mã số bình chọn của thí sinh theo bảng dưới đây. Khán giả may mắn được tổng đài lựa chọn ngẫu nhiên sẽ nhận được giải thưởng là bộ sản phẩm Maloca bao gồm một máy rửa chén đứng độc lập và một máy sấy chén với tổng trị giá 27 triệu đồng. Giải thưởng được mang đến bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloca. Tuần trước tại căn hộ trong mơ, với chiến thắng thuyết phục, thí sinh Nhã Uyên đã giành chiếc vé đầu tiên vào vòng chung kết. Tuần này thí sinh Quang Minh và Hoài Anh sẽ tiếp tục thi đấu để nắm lấy cơ hội cuối cùng, tiếp tục chinh phục ngôi vị quán quân với giải thưởng là căn hộ Officetel The Sun Avenue trị giá 1 tỷ đồng. Chương trình được thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Anh ơi, làm việc. Cuộc chiến này sẽ chỉ có em và Minh. Cố lên, cố lên. Thực sự là cũng rất là nhiều áp lực vì luôn phải coi những cái cuộc chiến này là cuộc chiến cuối cùng để thể hiện hết mình. Nhưng mà em á, anh muốn là em phải chia sẻ hết những cái em muốn làm cho anh từ đầu. Đến lúc mà rối lên á, em lại không có nhớ cái này kia, anh không có quán xuyến hết phụ em được. Em biết rồi, lần này em sẽ rút kinh nghiệm. Nhớ đó. Sĩ Thanh rất hài lòng với căn phòng này nên em vẫn rất là hạnh phúc với điều đó. Quan trọng nhất là khách hàng của mình hài lòng. Ok, nhưng mà bây giờ chị muốn em mà quên căn phòng này đi. Đừng có để bị nó ám ảnh và đừng có để bị nó làm cho mình xuống như vậy. Tại vì chị nhìn quan sát em, chị thấy em so với cái ngày mà đầu tiên mình làm việc nó rất là khác. Thì mình muốn cho mình phải quên đi, khởi đầu một cái hoàn toàn mới để mà chuẩn bị bước vào trận chung kết. Em phải tin tưởng rằng em là một người rất là có khả năng, rất là có nhiều ý tưởng, em là một người rất là tuyệt vời. Có điều là em chưa có quản lý được cái tổng thể chung và cái điều đó thì qua thời gian sẽ có. Hello. Đây là ông già Noel trẻ và thon gọn. Sao hôm nay anh biến hình ghê dài nhất em từng thấy. Nhưng mà ông già Noel ơi, hình như là ông có mang một túi quà. Vậy để tôi bước vào đây là Hoài Anh đã để ý thấy tôi mang theo một gói quà thật là lớn. Và đây là món quà dành cho Hoài Anh và Trung Nghĩa trong tuần này. Dạ, bọn em xin. Có thử thách. Hôm nay sao thử thách nó dày quá vậy? Bây giờ chúng ta sẽ khui quà. Mở ra nha. Trong này ghê quá. Trời ơi, giấy nhiều quá vậy. Rồi, các bạn hãy đọc thử thách đi. Chào mừng đến với thử thách thứ 12. Tuần này các bạn sẽ phải thiết kế toàn bộ một căn hộ nhỏ trừ phòng tắm. Căn hộ mới. Làm căn hộ, Nhưng mà nguyên một căn hộ lận đó. Bạn phải chọn màu sơn trong bộ màu sắc của thế giới thuộc nhãn hiệu Sơn Dulux. Mỗi bạn được chọn tối đa 4 đất nước trong bộ màu. Hãy tham khảo catalog đính kèm để biết thêm chi tiết. Ngoài ra với không khí Giáng sinh đang đến rất gần, các bạn còn phải trang trí một góc Giáng sinh trong căn hộ. Các bạn có 15 giờ, kinh phí 90 triệu và 12 giờ hỗ trợ đội thi công để hoàn thành thử thách. Hãy dùng chìa khóa để mở căn hộ mới. Thử thách bắt đầu. Được, sẽ phải sung lên. Dạ, thử thách sao khó hơn thử thách trước, lần này là cả căn hộ. Và bây giờ tôi phải vội vã tiếp tục đi gửi những món quà. Tạm biệt nha. Sao anh như siêu nhân. Ôi. Rồi có chìa khóa, đi qua bên kia. Đây. Wow. Lại một không gian thẳng đuột. Thử thách lần này phải hoàn thành được một căn hộ với đủ các chức năng nhưng mà chỉ trong một không gian rộng và thẳng thôi. Thì thực sự là việc bố trí, sắp xếp, tổ hợp không gian như thế nào trong một căn phòng rất là khó. Thành một căn hộ nhỏ và phải đầy đủ công năng, phải tích hợp được phòng ngủ, phòng khách, phòng bếp và khu vực bàn ăn. Ở đây là một cái khu vực, mình có thể là khu vực nghỉ ngơi, thư giãn hay gì đó. Làm việc, nghỉ ngơi, thư giãn gì đó ở đây. Còn bên kia là phòng tiếp khách. Phòng tiếp khách sẽ liên đới với với cái khu vực ăn sinh hoạt, rồi cái bếp ngay đó luôn. Em thích phong cách hiện đại Nhật Bản á, những cái mảng gỗ đi với màu trắng.
Em đang nghĩ tính một cái hiệu quả nào đó làm chỉ cần sản xuất một cái module thôi mà lắp được nguyên căn nhà này luôn. Nó làm ghế được, nó làm kệ được, nó làm bàn được, nó làm thành Muốn salon. nó làm cái gì thì nó làm cái đó đúng không? Mình có thể chỉ cần sắp tách xếp ra thế mà nó lắp ráp. Như cái mảng kệ cũng là một cái hay. Em nghĩ là một cái căn hộ như thế này thì phải sử dụng đồ đạc tích hợp công năng. Thì ví dụ như là cái khu vực bếp ấy thì mình tập trung làm cho bếp, còn cái bàn ăn thì mình không cần mất tiền mua riêng một cái bàn ăn nữa. Mà ví dụ như là mình làm bếp đảo thì mình có thể tích hợp là mình làm cái mặt bàn nó lật lên được, thì nó sẽ vừa là bàn ăn ở bên ngoài luôn, mà khi gập xuống thì nó vẫn gọn cái không gian đấy. Đảo qua đây là khu vực sofa hay là cái bộ bàn ghế ở trong phòng khách, rồi phần tivi các thứ ở bên này. Khu vực ngủ sẽ đẩy vào bên trong. Ví dụ như em muốn chuyển á, là cái không gian ngoài là ở cái màu kem. Bởi vì bản thân Minh rất thích Nhật Bản nên Minh chọn ngay cái bộ màu của Nhật Bản, mà mình sử dụng màu sơn nhẹ nhàng và màu xám thì không gian vừa sâu và vừa rộng. Màu kem này đi ha. Bên cạnh đó thì chị Phượng thích cái gì? Thì chị thích cái màu mà nó nhấn là một chút cam đất. Đi, lấy nông cam đi. Cam Mà đất hơi đất xíu. thì đây, cái này là đẹp nhất. Thì em đang thích hai cái tông màu ở bên nước Úc với cả Tây Ban Nha. Nó đều là tông cam cả, nhưng bên này là cam đỏ, còn bên này thì là cam hơi cam vàng ha, nhiều chất cam. Màu này nó ấm hơn, có thể dùng những cái tông nhạt thôi. Với thử thách ra tuần này đó chính là chọn tông màu của thế giới. Và Hoài Anh đã chọn đất nước đó là Tây Ban Nha với màu cam hồng, thể hiện sự đam mê. Biết thế bây giờ mình đi mua sắm. Chỉ có 15 tiếng thôi anh ơi. Tôi kéo đây. Thôi được rồi, đi nhanh nhanh. Ê, lấy cái này luôn. Trời ơi. Đi thôi. Rồi. Chị này Minh theo phong cách thanh lịch. Minh thanh lịch, nhưng mà cái tinh thần của Minh đừng có thanh lịch. Bây giờ mình lên danh sách mua sắm đi. Bồn với bếp ga, ghế sofa. Thiết bị nhà bếp. Thiết bị bếp, chậu rửa, cộng với cả bếp này. Tủ lạnh mini. Tủ lạnh mini. Nhanh. Bên này bên em. Chạy nhanh như một con gió này Minh. Đi kiếm sofa. Nhanh như một thôi. con gió nào. Ôi cái màu xám cũng đẹp. Nè, công năng là di chuyển dễ. 9 triệu. Lấy cái gì nha. Em mua nệm bên này nữa. Mua một cái nệm. Mình có nệm mét 2 không anh? Cái này cũng được nè. Cái này nha. 9 phân là bao nhiêu tiền vậy? 1.199. Cũng được, lấy em này đi. Em lấy cái này nha. Chị ơi, em lấy cái ghế này nhá, vải màu cam luôn. Hoài Anh, lẹ. Lấy cái thảm này đi anh. Lấy cái thảm này đi anh. 3 triệu mấy rồi hả, mắc rồi. Chị ơi, chị Uma ơi. Ơi chị nghe cơ. Cái này dễ thương nè. Thì dễ thương nhưng mà Cái này để ngay cái sau cho anh. Giáng sinh, lấy cho em. Đang băn khoăn nhưng mà nghĩ đến Giáng sinh thì thôi lấy cũng được. Anh làm đèn cho rồi, chỉnh đi. Hai cái này, một cái to một cái nhỏ. Và ở khu bàn ăn, trâu thẳng xuống bàn ăn. Nó sẽ như này. Một cái to một cái nhỏ thôi, không có nhiều. Thôi lấy đi. Và chị lấy chui này. Đây dưới này có một cái ngựa. Từ đây còn cái này nữa. Để một cái duy nhất. Rồi sao số em may thế. Thôi để một cái duy nhất, đây em đền tiền cái này. Ok, sorry tụi em nhé. Chị giải quyết nha. Em sẽ đền tiền cái cốc. Thôi tính tiền. Mình ơi, mua thêm đồ cho mình sẽ mua ít thế này. Lần đầu tiên đi mua đồ mà tôi không dám mua bởi vì tôi đã hết tiền rồi. Có rồi em ha. Rộng á. Lớn mạnh. Đúng là một căn hộ. Quá nhiều đồ luôn.
pha hai màu lại hả? Hôm nay em đã lỡ đổ rồi, đổ đi. Tại nó ấy á. Bây giờ Đâu á? hư thiệt là hư. Chấn thương rồi nè. Ai kêu? Ở nhà không là ở nhà. Nó đi hỗ trợ. Ủa tại em chọn chị với bộ. Thì người ta ở nhà đi hỗ trợ làm cái gì? Sao em không chọn người khác đi? Cái bạn này dễ thương quá à. Thôi cái bàn dễ thương nha. Màu hơi đậm, anh rất lo. Ra Tây Ban Nha luôn rồi. Nhưng mà chỉ góc đấy thôi, em chỉ làm cuối con đường là góc đấy thôi. Chứ còn tất cả các chỗ khác là phải một nhạt, không thì nặng lắm. Hết giờ. Căn hộ có diện tích nhỏ đang rất phổ biến tại Việt Nam vì nó đáp ứng được nhu cầu và điều kiện kinh tế của đại đa số các gia đình. Hạn chế về diện tích là vấn đề nan giải và người ở phải đối diện. Vậy thiết kế căn hộ nhỏ phải xử lý như thế nào? 1. Bố trí các cụm chức năng theo một quy trình hợp lý, có sự kết nối hài hòa trong tổng thể không gian. Ví dụ, phòng bếp kết nối với phòng ăn kết nối với phòng khách kết nối với khu làm việc và khu làm việc kết nối với khối ngủ. Tất cả được tính toán một cách hợp lý và logic. Thứ hai, hãy tạo ra một không gian mở bằng cách tránh sử dụng các vách ngăn và nâng cao sàn, thay đổi cao độ sàn. Nó sẽ làm cắt nát không gian. Thứ ba, hãy lựa chọn một phong cách thiết kế là tối giản để không gian luôn luôn đơn giản và gọn gàng mà hiệu quả sử dụng là tối đa. Thứ tư, giải pháp về màu sắc, hãy lựa chọn những gam màu hài hòa, đơn giản trong căn phòng. Tránh việc sử dụng những gam màu tương phản quá mạnh hoặc sử dụng nhiều màu sẽ làm chia nát không gian. Và thứ năm, hãy lưu ý và cân nhắc về việc xử lý, sử dụng các trang thiết bị vật dụng mang tính đa năng và biến đổi linh hoạt. Điều đó thể hiện sự thông minh của bạn. Vậy thì Quang Minh và Hoài Anh, các bạn sẽ biến hóa như thế nào trong thử thách tuần này để tiến đến trận chung kết? Chúng ta hãy chờ đợi nhé! Hôm nay có rất là nhiều việc. Ngày hôm nay thì buổi sáng thì đội Nghĩa khi bước vào phòng thì còn rất là ngổn ngang công việc, thật sự rất là lo. Rồi anh ơi, về sơn còn gì nữa? Ngoài sơn á, thì bây giờ còn khu vực tủ bếp với cả rất là nhiều đồ gỗ. Rồi bây giờ anh sẽ lo phần đèn Gỗ. của bếp Vâng. và phần đèn của các học ở đây. Vâng, nói chung là phần gỗ là nhiều anh ấy giúp em. Mình lăn bên đây luôn nha. Cái lần này mình tiết chế bản thân mình hơn rất là nhiều về cái việc là sử dụng các mảng chi tiết trong căn phòng này. Và cái chi tiết Minh đánh duy nhất đó là mảng module, mà Minh muốn tạo ra một căn hộ thông minh mới. Bạn chỉ có thể mua một cái module đó thôi và có thể lắp đặt thành nhiều thứ trong cuộc sống này. Mình lắp ở đây nè. Đấy, như thế này là đẹp rồi. Cái này được ha. Đấy, dọc như này là đẹp. Bây giờ đặt vị trí này đúng không? Ok chưa? Em quán xuyến hết mấy những cái việc của em, coi cái nào thiếu nào chưa. Huy động làm liền. Đây là thử thách thứ hai sau khi anh Nghĩa quay trở lại và giúp đỡ Hoài Anh. Thì Hoài Anh cảm nhận được cái sự nhiệt tình và chân thành khi mà anh Nghĩa giúp đỡ mình. Mình ơi thì mỏi tay quá. Thế em con bự ha Phượng ha, con này hơi bị bé. Tại vì nhiều quá nhìn nó kỳ lắm, chị tính làm một con duy nhất luôn á. Vì tuần vừa rồi Minh bị chê là làm quá nhiều thứ trong một căn phòng, thì tuần này Minh sẽ không làm gì nhiều cả, mà chỉ tiết chế lại, chỉ làm vài chất liệu thôi, sẽ tạo ra một không gian mở rộng hơn và đẩy thêm một cái ý tưởng, đó là con hạt bằng giấy. Sẽ mang một cái hình thức mới, một phong cách thú vị về kỹ thuật tay của người Nhật Bản, đó là phong cách origami kết hợp với những cái module mà Minh đã chuẩn bị. Hoài Anh, Trung Nghĩa, Dạ. Dạ. kế hoạch của cái thiết kế tuần này như thế nào Hoài Anh nói nghe thử.
thì bọn em xác định là sẽ chỉ làm một căn hộ dành cho người sống độc thân hoặc là 2 người ở. Thì bọn em bố trí khu vực là bên trong cùng sẽ là phòng ngủ. Tiếp đó thì sẽ tích hợp với khu vực bàn làm việc. Và bên phía ngoài này thì sẽ là phòng khách. Còn bên khu này thì là bếp và bàn ăn. Cái giường ở đây á là bỏ cái nệm lên thôi đúng không? Dạ vâng ạ. Đầu giường nằm ở vị trí nào? Đầu giường thì quay ở bên trong ạ. Nếu có đặt cái đèn ở đầu giường nằm ở vị trí nào? Khu vực giường ở giữa này và bên trong góc này thì có đèn. Rồi tủ quần áo nằm ở đâu? Tủ quần áo thì bên trên này là một hệ thống kệ ở bên trên ạ. Thì có thể tích hợp để đồ vào quần áo. Các bạn bị một vấn đề là nó đang thiếu một cái tủ quần áo, một cái set để làm sao treo được đồ, xếp được đồ, treo được, treo đồ ngắn, đồ dài nó đều hợp lý. Rồi có chỗ để xem tivi không? Dạ có ạ. Bên khu vực phòng khách này, phía bên này sẽ là sofa, còn bên này thì sẽ là để tivi ạ. Và bàn làm việc ngồi ở đây. Dạ. Nếu em bố trí ngồi bàn làm việc ở đây mà em mở luôn tivi cùng một lúc thì nó sẽ làm phiền mình. Trong lúc mình ngồi làm việc nó sẽ bị ồn, đúng chưa? Nếu xem tivi, cái bàn làm việc em có thể ngồi hướng bên đó và gom hết tất cả những gì trưng bày nó nằm về một phía luôn, nó sẽ gọn gàng hơn. Còn đối với cái bếp thì Hoài Anh với Trung Nghĩa làm như thế nào? Bọn em định làm bàn đảo ra đây và tích hợp với cả bàn ăn lật lên được. Trong cái suy nghĩ của tôi đối với cái bếp á, nó nằm cái vị trí phía bên này thì cũng có thể ổn hơn. Còn hiện tại thì em chuyển qua đây thì cái bếp nó đang hơi bị nhỏ. Rồi bây giờ đặt ra nữa là cái bếp của mình nó cần có một cái tủ lạnh. Dạ, bọn em có mua tủ lạnh mini ạ, thì nó sẽ ở góc bên này ạ. Vướng chỗ. Thực sự ra để xem, nếu một cái bếp mà nó ra đoạn này, khi một cái bếp nó đủ dài thì đây nó qua đây nè. Kết thúc cho điểm đầu hoặc là điểm cuối đó là một cái tủ lạnh là hợp lý nhất. Tất cả mọi thứ đi theo một cái tuyến thẳng hết luôn. Còn nếu mà bước vào mở cửa vô cái căn phòng mà cứ thấy nó cứ nhô ra một số cái khối này khối khác mà cứ cao thấp lẫn lộn như vậy, nó sẽ ảnh hưởng tới cái thị giác của mình. Mà việc này nó liên quan tới công năng, và trong cái thử thách của cái tập này, những gì tính toán một cách thông minh nhất về cái cách bố trí, về các gian chức năng kết hợp với nhau, nó sẽ quyết định các bạn là người có khả năng về thiết kế hay không. Và bây giờ hãy cố gắng lên nha. Anh Quay cái này qua đây. Đúng rồi, quay cái này qua Tủ đây. lạnh đặt cuối, làm bên kệ trên. lên. Từ từ, nếu mà tủ lạnh đặt cuối thì nó vẫn bị sai. Tủ lạnh phải đặt trong này thì nó mới là tủ lạnh, bồn rửa, bếp, đúng không? Chứ nếu mà tủ lạnh ra ngoài kia là bị bây một giờ chiều. cái này qua đây, xích qua đây, sát qua đây. Tủ lạnh đặt sát bên cùng. đây. Cái tủ mà có cửa của em á thì để phía trên. Rồi bên đây sẽ làm cái hệ tắm ngang qua. Không, Được đủ anh ạ. Mới nổi. Lên Tại vì xà anh em được. mình tại vì anh em mình cao quá nên là với cảm giác không tới. Thôi làm ha. Ngày thi công thứ hai của mình mới đầu thì rất là suôn sẻ trong mọi việc, cho đến khi anh Vinh vào thì có những cái thay đổi bất ngờ. Ngọc Phương. Quang Minh. Dạ. Chào anh. Chưa kịp chui vô học chú. Quang Minh, cái kế hoạch của em lần này em sẽ làm cái gì? Dạ, kế hoạch kỳ này của em theo một cái chủ đề sắp đặt, đó là nghệ thuật xếp giấy origami. Nhưng mà tụi em làm những cái mô típ bằng gỗ. Ví dụ như cái module này của em, từ một cái module này là em sẽ còn tràn xuống phần module ở phía dưới này để kết hợp với phần sofa, để ở mọi phương diện, hoặc là dùng để ngồi, hoặc là xếp thành giường, xếp thành một cái kệ để tivi. Với cái hướng gọi là dựa trên nghệ thuật xếp giấy origami thì cái này nó không đúng. Và cái này nó thiên về cái tính chất là về module, và nó có một cái sự tổ hợp ra thành nhiều cái bố cục khác nhau, cho nên phải bỏ đi cái gọi là origami nghe, nhớ bỏ nghe. Rồi là một. Bây giờ đặt một câu hỏi thứ hai. Khi em chọn một cái mô típ gì đó, em được quyền phát triển nó trong tổng thể toàn bộ căn phòng. Nhưng nếu cái mô típ nó lặp lại liên tục như vậy, mọi người sẽ cảm giác bị ớn. Bây giờ nè, tôi đang thấy cái bục các bạn nâng lên rất cao. Vậy thì các bạn đang làm gì với bên dưới? Rồi cho anh coi luôn. Có hình ảnh luôn. Hồi hộp quá. Rồi Ngọc Phượng chui vô. Rồi. Dạ, em chui. Em sẽ lấy thân mình. Tôi sẽ đi theo bạn Ngọc Phượng luôn nha. Dạ đây. Rồi Quang Minh đóng cửa lại thử. Trời ơi, cứu tôi với, trời ơi. Làm sao chịu nổi. Cái hộc này là tụi em để đồ chứ không phải để người. Tôi nghĩ là cái hầm này nè, giống như trong một số cái bộ phim á, là bộ phim mà bắt cóc một ai đó xong có đầu mà nhét xuống dưới hầm. Cái kiểu như là mẹ em ở nhà cũng hay là chất đồ ở mọi góc á, thì nó mọi thứ nó sẽ chiếm quá nhiều không gian trong cuộc sống, thì tại sao mình không tạo không gian để... Rồi, đồng ý. Bây giờ tôi chỉ đặt ra nè, Ngọc Phượng hồi nãy chui vào bên trong trước và tôi chui vào bên trong sau. Nếu tôi làm một món đồ mà Ngọc Phượng là một món đồ, vậy khi muốn lấy Ngọc Phượng ra buộc sẽ phải lấy tôi ra.
Vậy đồng nghĩa với việc là mình cất đồ ở bên trong là tận cùng bên trong này. Mình muốn lấy đồ mình sẽ phải chui vào bên trong, thậm chí đồ bên ngoài nó bít hết rồi làm sao lấy đồ ra được nữa. Thật sự là cái phần sàn mình đề ra cũng là một cái thử mạo hiểm. Có thể là sai nhưng mà cũng có thể là đúng. Bởi vì nếu như mình làm thấp như anh Vinh thì cũng có thể anh Vinh sẽ nói về cái mảng là tại sao bạn không khai thác không gian. Hai bạn ngồi suy nghĩ một cách nghiêm túc. Nếu là không xử lý được cái bên dưới này một cách thuyết phục, gọi thiết kế thông minh là đảm bảo an toàn trong mọi tình huống, thì các bạn sẽ phải lột cho tôi nguyên cái đống này ra. Rồi bây giờ tiếp theo mình sẽ nói tới cái khu vực ở bên ngoài. Rồi bây giờ các bạn nói cho tôi về cái khu vực bếp đi. Bố cục mặt bằng bếp như thế nào? Khu vực bếp thì em thấy chọn khu vực bếp hướng vào bên trong tường này. Và ở đây có một cái bàn để cho người chủ độc thân có thể tự làm việc với chính cái bàn đó. Bây giờ nè, với một cái không gian nó hẹp đến như thế này, các em không thể nào giải quyết một cái bàn đảo. Mà khi tôi nghe ra thì cái này nè, nó sẽ gắn thẳng vào trong bàn, phía bên kia may ra được, không được đặt ở giữa này. Rồi bây giờ chúng ta nói về vấn đề thứ hai là tôi đi từ bên ngoài về giao thông. Tôi mở cái cửa ra ở đây, vào đây, cái này không sao cả, bởi vì vẫn còn đủ một độ thoáng. Và có những cái đường ở giữa để tôi di chuyển vào bên trong và di chuyển vào bên trong phòng ngủ, đúng chưa? Bây giờ nếu em bố trí cái ghế ở đây và nó có bàn sofa không? Dạ có một cái bàn. Có, đồng nghĩa với việc tôi phải đi vòng qua bên đây để tôi né cái bàn sofa. Tôi vòng qua tận bên này, vòng qua né bàn sofa vô đây. Tôi sẽ phải vòng ngược lại vô đây, vô trong đây để rồi tôi bước lên theo cầu thang đi lên. Vậy thì các em đang tạo ra được một cái ly là nó ngoắt ngoéo, nó ngoằn ngoèo như thế này. Cái thiếu sót của Phượng với Minh đó là nhiều khi mình làm việc theo cảm xúc. Phượng với Minh rất là lo về cái vấn đề đó và phải sửa được tất cả những cái mà anh Vinh đã chỉ ra. Hiện tại ở đây tôi đang rất lo lắng, tôi đang thú vị quá với lại là những cái module lắp ghép kia. Nhưng với những cái bố cục gọi là cái phần cơ bản của căn hộ mà nếu chưa làm ổn, rất là nguy hiểm. Vậy thì hai bạn sẽ phải cố gắng và nếu cần gì tôi sẽ quay trở lại tiếp tục tư vấn cho các bạn. Đồng ý chưa? Quang Minh cố gắng lên nha. Ngọc Phượng cố gắng lên nha. Tạm biệt nha. Cảm ơn anh nhiều. Cái sàn của tôi, trời ơi. Hai Phượng thì cái cách giải quyết tốt nhất là mình hạ xuống thấp. Nhưng mà thật sự xét về cái tổng thể thì mình không có nhiều thời gian để làm như vậy. Và làm như vậy nó rất là phiêu lưu. Cuối cùng thì cũng đã làm một cái phương án thứ hai, đó là thay thế không xuống sàn nhưng mà vẫn giữ cái độ cao đó để làm một cái mặt bàn làm việc. Mình quyết định là mình phá cái bục này mà bỏ cái chỗ này làm cái bàn làm việc ở đây nha. Cố lên. Anh ơi cua giùm em cái này, bỏ cái lọng ở sau, đưa tới đây thôi, cắt. Ủa mà sao mới đầu chị kêu để giường bên đây mà? Thôi đừng tính cái vụ tivi nữa. Ủa? Cái sofa để bên đây mới đúng chứ. Chắc là ngày hôm nay mệt quá, mọi thứ nó lân và bay hết, làm cho mình nó cứ cuốn theo và đến một hồi nữa đó tự nhiên Phượng báo một cái là Minh cũng giật và bắn cả mình lên. Em bị gì vậy Minh? Đâu, anh Vinh kêu cái đường ly cái lối đi chỗ đó đó. Anh nói ngược lại mà. Quên em lộn rồi. Chạy ngược lại. Trời ơi, gỡ cái tivi ra. Cái tôi điên mất. Không nhớ gì đó. Đến lúc mà biết mình sai mà mình còn thắc mắc là mình có làm đúng hay làm sai nữa. Nên do là một phần là thần kinh hôm nay của mình nó làm việc không đúng như mọi ngày và nó đang thật sự rất là mệt. Mình bị điên rồi. Tại sao em lại quên trời? Thôi nhẹ tay. Nhẹ tay. Rồi xin chào. Đang làm gì? Góc trang trí Giáng sinh hả? Đặt ở đâu? Đặt ở đây đúng chưa? Sắp đặt mà sao không đẩy nó sát vô bên trong luôn? Chỗ này đang làm gì đây? Đấy là bàn làm việc ạ. Rồi tạm ổn, ánh sáng tạm ổn. Nếu mà một cái góc làm việc á thì cái vị trí này trông nó hơi
đơn điệu. Cái chỗ này nè, em có thể kết hợp em ghi các cái tờ giấy ý tưởng, rồi lịch nhắc nhở, lịch làm việc, cho cái góc làm việc của mình nó trở nên nó fun hơn chút xíu, nó sẽ thú vị hơn nha. Cái ghế ngồi thư giãn thì nằm ở đây. Thật sự ra thì cái thảm này nó đang bị thừa. Cuộn cái này bỏ luôn, không thể để cái này được, ghê quá. Em dự định là mua thảm bỏ đi tròn nhưng mà bị hết rồi. Rồi bây giờ chúng ta bước ra khu vực bếp. Đối với cái khu vực bếp, cái này nếu mà là Hoài Anh là người chủ của ngôi nhà này, Hoài Anh mỗi lần mà mở cái cánh cửa này nè là sẽ phải leo lên cái ghế mà mở. Hoài Anh đã đứng đây, vô đây xét về công năng. Rồi mở cánh cửa đi lấy đồ coi thử xem nào. Trời đất ơi, một là tôi lấy cái thang vô đi, để gác cái thang bên cạnh luôn, để mỗi lần mở bếp là gắn cái thang vô. Không có tính toán bây giờ treo hạ cái này thấp xuống cho tôi. Và một điều khủng khiếp đang xảy ra trong căn phòng này chính là cái gì? Cái bàn này quá sức khủng khiếp. Nhìn cái bàn là một cái rẻo, nhìn nó thấy gốm như thế này, ghê rợn quá. Bỏ luôn đi, bỏ luôn cái đống này luôn đi. Gỡ ra, tự đi kiếm cái cách nào để có một cái bàn cho tôi, bàn tròn cũng được. Bạn sẽ thấy bây giờ cái chỗ này nó đang rộng mênh mông mà. Thậm chí là tôi có thể đặt được một cái bàn dài như thế này để 2 người ngồi rất là thoải mái. Cần thì có Giáng sinh, có bạn bè đến là được 3 người, được 4 người cũng được mà. Đúng chưa? Chỗ này đang rất là dở. Nè, chỗ này rộng rãi quá nè. Vậy thì nãy giờ có nắm hết được tất cả những việc phải điều chỉnh không? Và tôi rất hy vọng mọi thứ sẽ được cải thiện tốt. Cố gắng lên nha, Trung Nghĩa, Hoài Anh nha. Hoài Anh đã phải thay đổi chiếc bàn ăn tới 3 lần. Đầu tiên là thiết kế một chiếc bàn ăn thông minh, nhưng mà đội hỗ trợ lại không hoàn thành đúng được nó, làm cho nó đi sai lệch hẳn với ý tưởng ban đầu. Và sau đó thì đã chuyển sang một chiếc bàn bé hơn, với tính năng có thể gập gọn lại, hoặc anh vẫn gọi là chiếc bàn thông minh, nhưng mà dường như là nó đã không có được cái sự sang trọng ở trong căn phòng, cũng như là về cái tỷ lệ thì nó bị khá bé. Khi mà khoảng không sau khi mà rời khu bếp gọn sang một bên thì cái phần khoảng không ở bên đó nó lại rất là rộng, thì nó phù hợp hơn với một chiếc bàn hoàn chỉnh hơn. Thì Hoài Anh và anh Nghĩa đã có được một chiếc bàn ăn cho mình. Hoài Anh cảm thấy sau đó thì thực sự nó là chiếc bàn Hoài Anh cảm thấy hài lòng nhất. Quang Minh, Ngọc Phượng. Sao rồi? Đang làm cái gì đó? Dán luôn cho đàng hoàng, rồi muốn vẽ bao nhiêu thì vẽ cho nó thoải mái. Cái thứ hai, cả hiện tại em biết cảm giác gì không? Trên đầu mình mà nó cứ giật từng bậc như vậy là mình khó chịu lắm nha. Xử lại cho đó, mình lấy cái khối vô xử liền ngay lập tức cái đó. Rồi bây giờ nè, nếu bố trí như thế này thì không có chỗ ngồi phía bên này. Em xoay thử cái này ngược cái bàn vô bên trong. Em ngồi em thò chân bên ngoài rất là hợp lý. Rồi lúc này thì sẽ ngồi được ghế bên này và ghế bên kia, đúng chưa? Nguyên mấy cái cục kia bỏ hết đi, tại sao tôi thấy ở phía bên ngoài còn quá nhiều cái cục. Mấy cái cục mà em định để làm kệ đường giày dép. Kệ đường giày dép hả? Đừng bằng cách nào? Dạ, có thể lên sẽ đóng cho nó vuông ra lại, bỏ bớt ra. Bỏ bớt nó đi, em phải tận dụng hết á. Tôi thấy là hai bạn đang xài phí gỗ, rất là phí gỗ bên ngoài rất nhiều, mà không xài hết cái đó, mà tới khi mà cuối giờ mà tôi đếm lại mà cứ mỗi cái cục gỗ mà còn dư là tôi sẽ trừ vào cái điểm á. Cái việc mà sử dụng thừa còn nhiều gỗ thì thật sự là do Minh đã nói rồi, do bản thân Minh chắc có thể chưa tính toán giỏi giang, và nếu như Minh có thể tính toán giỏi giang 100% thì Minh không thật sự là người đi thi, và Minh sẽ là ở một cái cương vị khác. Minh là một người đã đi làm rồi. Rồi về cái tổng thể thì tôi cũng vẫn còn băn khoăn nhiều thứ, nhưng mà xét về cái ý tưởng của cái lắp ghép này nè thì hiện tại các em đang là cái điều thú vị nhất trong không gian của các em. Còn lại nhiều cái khác thì thôi bây giờ mình giải quyết, mình ứng biến làm sao cho phù hợp thôi. Ngọc Phượng với Quang Minh cố gắng, chúng ta chỉ còn đúng 30 phút để chúng ta hoàn tất những công việc này. Dạ, em cảm ơn ạ. Nếu so sánh giữa Quang Minh và Hoài Anh, với tính cách của hai bạn vẫn đang tạo được một sự đối lập rất là lớn trong cái giải pháp thiết kế không gian hiện tại, Hoài Anh vẫn đang chọn một giải pháp khá nhẹ nhàng. Và cái nhẹ nhàng này tôi không biết cái thời gian còn lại Hoài Anh có thể hoàn tất được nó để nâng cấp hoặc là có thể hoàn thiện được cái điều nhẹ nhàng đó đã khiến tôi thấy là cái thiết kế hợp lý hay không. Còn đối với Quang Minh lại là một sự dồn dập, một cái sự đổ bộ của quá nhiều những cái ý tưởng vào bên trong. Và nếu đổ bộ vào như vậy nó sẽ gặp tranh chấp với nhau, và cái tranh chấp mà đáng lưu ý nhất đối với thiết kế chính là sự an toàn, sự hiệu quả về công năng sử dụng. Vậy thì ngay từ lúc thời điểm này Hoài Anh sẽ phải
tăng tốc để tìm được những ý tưởng mạnh mẽ hơn cho căn phòng của mình, bạn Quang Minh buộc sẽ phải sàng lọc nó lại, điều chỉnh lại một cách thông minh để phải lọc hết tất cả những gì thuộc về bất cẩn, bất ổn, nguy hiểm, không hiệu quả, bất khả thi. Tất cả cái đó Quang Minh sẽ bỏ hết để biến cái thiết kế của mình nó về hiệu quả hơn. Trải qua rất là nhiều thử thách, có thể thấy là rất là nhiều khó khăn Hoàng đã từng qua, rồi cũng rất là nhiều áp lực tâm lý gặp phải, thì Hoàng vẫn có thể đứng vững đến tận bây giờ. Và lúc nào trong mình cũng là rất là hừng hực những cái đam mê, cũng như là muốn thể hiện hết những cái ý tưởng của mình trong cái thiết kế của mình. Cái cảm giác khi mà đến với chương trình là rất là sướng, bởi vì mình làm được tất cả những gì mà mình muốn làm mà ở bên ngoài mình thật sự khó mà làm được. Và đến tuần thứ 12 này là cái tuần Minh chơi hết mình, chiến hết mình, và mình hy vọng rằng tuần tiếp theo có cơ hội thì mình sẽ làm tốt với vai trò của mình và có cơ hội trở thành quán quân của chương trình. Quang Minh, Ngọc Phượng, 15 phút nữa thôi, khẩn trương lên! Mời anh. Và Trung Nghĩa đang băn khoăn về cái này hả? Quyết định luôn, đưa xuống ngay. Và các bạn chỉ còn 15 phút để làm việc này. Khẩn trương, không có chần chừ nữa, nghe. No. Cái chổi quay đi. Chổi. No. Nè. Rồi, chổi cái thảm đi. Rồi. Trời, cái gì đây? Xong đẩy cái bàn nào nữa. Chậu cây đâu? Chậu cây ở trong nhà. Bỏ vô này rồi, bỏ vô đó nha. Anh ơi, chậu to ở bên trong, chậu nhỏ bên ngoài. Sao mà không có cây nến nào ta? Em mua tới mấy cây Ừ, chị nhớ là em mua mấy cây lần mà. Nhiều lắm hả? Còn gì đâu anh ơi. Còn bớt rồi đi ha. Dạ. Đến. Anh ơi, dạo bố này giúp em nha. Ít thấp mình bút. Làm cái kệ giày dép gấp đi, làm sao? Bây giờ là khui cái này ra làm sao má? Đen trắng hay đen vàng hay đen trắng? Xanh lá. Ủa sao xanh lá vậy? Sợ thế anh thay đi. Có 3 cái đấy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hết giờ. Em Hãy xin dùng xài nốt thêm 5 5 phút. phút để cho em với Ngọc Phượng có thể làm tiếp tiếp anh tục. ơi. Do nó sát vô. Một cây đỡ, cây kia cũng được. Bên trên góc kia thiếu một cái gì đấy anh ơi. Tìm sách xiếc các thứ. Còn cái gì để vào không? Rồi. Xong. Xong rồi. Cái gì? Ý ơi. Trong tuần này, ngoài giám khảo Hữu Vinh, chương trình vinh dự còn có sự tham gia của giám khảo Jeremy Rowe, là giám đốc điều hành mảng sơn trang trí của tập đoàn AkzoNobel, khu vực Đông Nam Á, Nam Á, Trung Đông, và ông Nguyễn Hoàng Anh, giám đốc sáng tạo có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực nhiếp ảnh và thời trang. Đây là một cái căn phòng thiết kế không gian hẹp của một cô gái với cái ý tưởng đầu tiên là lấy một cái màu sắc của thế giới dựa trên màu của đất nước Tây Ban Nha và cô mở rộng cái biên độ và chọn luôn cái cảm hứng màu sắc của khu vực châu Âu. Tôi thấy là châu Âu rồi đó. Thứ nhất là những cái mà thể hiện ở trên tường này, chúng ta có thể thấy đồng hồ của nước Anh từ London này, rồi là tháp Eiffel của Pháp, đúng không? Bạn ấy đã sử dụng một số đồ vật với màu sắc ấn tượng, ví dụ như chiếc ghế này hoặc chiếc gối sọc đỏ trên sofa. Ngồi ở đây rất là thoải mái. Bạn ấy nên tạo thêm điểm nhấn cho khu vực tường để làm bật lên chủ đề thiết kế của tuần này. Đây vẫn là quá an toàn đối với anh phải không? Thiết kế này quả thực hơi an toàn. Nó hoàn toàn có thể trở thành một không gian khơi gợi nhiều cảm xúc hơn thế này. Trong những cái tuần qua thì hầu hết là những cái thiết kế của cô gái này thì khá
tinh tế, trang nhã. Và cái con đường của đi đến ngày hôm nay có nghĩa đã hình thành nên được một cái phong cách của mình là nó khá trang nhã như vậy, gọi là cái gu về sự tinh tế và lãng mạn. Tôi khá thích cách phân bổ không gian và bài trí căn phòng của thí sinh. Chiếc giường, ghế sofa và khu vực giải trí nghe nhìn được bố trí hợp lý, giúp căn phòng trông có vẻ rộng hơn thực tế. Tấm rèm được dùng để phân cách khu vực ngủ đúng không? Chúng ta kéo thử xem nào. Một không gian riêng tư ở đây. Tuy nhiên tôi cho rằng tấm rèm này chưa đủ để thực hiện ý tưởng đó. Hiện tại thực sự là cái nệm của cái giường nó hơi nhỏ và nó chưa thoải mái lắm. Nhưng mà trong cái quá trình các bạn làm thì các bạn đã gần như xác định luôn cái khối của cái giường như thế. Cho nên lúc mở rộng thì cái thời gian để mở rộng ra hơn thì không nhiều. Chắc chắn đối với cái khoảng cách của cái không gian này có thể mở rộng cái khu vực giường ra thêm một chút. Và đối với một cô gái thì bên cạnh những cái đồ mà xếp lại thì còn phải treo váy, treo áo rất nhiều. Vậy thì hiện tại đang thiếu một cái khu vực để dành cho các cái trang phục như vậy. Ồ, đây giống như một góc nhỏ với không khí Giáng sinh vậy. Đúng rồi. Tặng anh món quà này, chúc Giáng sinh an lành. Một không khí rất là Giáng sinh đúng không? Một căn phòng của một chàng trai, đúng là rõ ràng là rất là khác biệt. Đây là bạn thí sinh Quang Minh. Và bạn chọn thiết kế một căn hộ với diện tích nhỏ dựa trên tinh thần thiết kế màu sắc của Nhật Bản, kèm theo việc sử dụng một số cái module về các cái khối gỗ để tổ hợp nó thành nhiều cái phương án về bố trí trang thiết bị, vách kệ, bục kệ trong cái không gian này. Rất hiện đại, rất nhiều góc cạnh. Đây thực sự là một thiết kế mạnh mẽ và nam tính. Chúng ta hãy đi tham quan căn phòng nào. Cái căn phòng này thì tôi thấy là đầy đủ tất cả các cái chức năng của một cái căn hộ. Họ có gian bếp này, có phòng ăn này. Phòng ăn ở đây tại sao lại chỉ có một cái ghế, tức là chỉ dành cho một người thôi à? Ôi trời ơi, hơi buồn nhỉ. Vì là đúng là căn hộ của độc thân, nhưng mà căn hộ độc thân cũng phải cần có một người bạn đến đây để... Chắc ở đây có cái ghế nữa. Đúng rồi, đây là một cặp ghế song sinh để chúng ta ngồi có thể nói chuyện cần là mang cái ghế đó qua đây để ngồi làm việc ngay góc này. Ok, tôi hiểu rồi. Đấy là chỗ đấy là để làm việc, và cái ghế đấy có thể là linh động là để ở đó, hoặc là để ra đây để làm cho một cái phòng ăn nhỏ cho hai người. Anh có cảm thấy là thoải mái khi ngồi trong cái phòng khách đó không, Jeremy? Tôi thấy khá thoải mái khi ngồi trong này, cảm giác như một tổ ấm thực sự. Căn hộ có những chi tiết khuấy động giác quan của tôi. Tôi khá ấn tượng với kệ tủ hình khối vì nó đem lại một điểm nhấn mới mẻ cho thiết kế. Tiếc là việc thi công và hoàn thiện sản phẩm chưa được đầu tư đúng mức. Ý tưởng rất tuyệt, nhưng có vẻ bạn ấy đã không đủ thời gian để hoàn thiện nó một cách chỉnh chu. Cũng đồng quan điểm với Jeremy là tôi không thích cái cách các bạn hoàn thiện về cái chi tiết và cái xử lý cái bề mặt của nó, thực sự là chưa tốt. Bên cạnh đó thì là với một cái khối như thế này, mình để mất đi cái diện tích để mình đặt đồ trong đây. Thì khi mình đặt những cái đồ trong đây thì rất khó, ví dụ rất khó để đặt những đồ này vào đây, hoặc là rất khó để đặt những cái cuốn tạp chí vào như thế này. Thì cái diện tích của nó thì nó bị bó hẹp đi và nó bị chia nhỏ ra. Và sau khi đề nghị bạn đó là phải điều chỉnh thì bạn đã có điều chỉnh bằng cách là cắt luôn cái phần đó thành ra những cái khối vuông như thế này, thì chắc chắn cái này cái khả năng chứa đựng của nó là tốt hơn. Tôi cũng có cùng quan điểm với anh Vinh, nếu quá tham chi tiết, các khối gỗ này sẽ làm mất cân bằng tổng thể thiết kế. Nhưng thí sinh của chúng ta đã thành công trong việc phân chia khu vực ngủ bên trong bằng các khối này. Cách phân tách không gian bằng sàn cao cũng khá hiệu quả và việc di chuyển từ dưới lên trên rất dễ dàng. Tuy nhiên, khu vực ngủ bị vây quanh bởi quá nhiều khối gỗ sẽ khiến cho người ta có cảm giác không thoải mái. Ở chỗ này cũng trang trí, cũng hình hộp, ở dưới kia cũng hình hộp, rồi trên tường tất cả nó thành một cái khối mà nhìn chúng ta vào mình cảm thấy bị ngột ngạt, nhất là trong cái thời tiết mà khá là nóng như là ở Sài Gòn như thế này. Bản thân tôi cũng cảm thấy không gian này hơi bị tù túng và ngột ngạt. Hãy ra khỏi đây nào. Lại thêm một không gian dành cho Giáng sinh rất là đẹp, mà tôi thích cái cây Giáng sinh này hơn cây Giáng sinh kia. Trông có không khí Giáng sinh hơn hẳn nhỉ, rất tuyệt. Chào mừng các bạn trở lại với hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân và Imagine Group phối hợp thực hiện dưới sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Dulux và hai nhà tài trợ đồng hành là tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á.
Và trong tuần này, các bạn sẽ phải thi với nhau để tìm được một chiếc vé còn lại để bước vào vòng chung kết. Và ngày hôm nay, bên cạnh vị giám khảo Thủ Vinh, xin được giới thiệu đến các bạn hai vị giám khảo khách mời đặc biệt. Ngồi ngay bên phải của tôi, xin được trân trọng giới thiệu ông Jeremy Rowe là giám đốc điều hành sân trang trí của AkzoNobel, khu vực Đông Nam Á và Trung Đông. Cảm ơn vì đã mời tôi tham dự chương trình và hôm nay tôi đã có cơ hội được nhìn thấy những thiết kế tuyệt vời của các bạn. Rất thú vị, chúng ta sẽ cùng thảo luận về chúng ngay thôi. Và phía bên kia tôi xin được trân trọng giới thiệu ông Nguyễn Hoàng Anh là một giám đốc sáng tạo có rất nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực nhiếp ảnh và thời trang. Xin chào các bạn. Trong thử thách tuần này, các bạn được yêu cầu là thiết kế hoàn chỉnh một căn hộ có diện tích nhỏ và các bạn sẽ phải giải quyết tất cả các gian chức năng gồm có phòng khách, khu vực ngủ, nhà bếp và có thể có khu vực làm việc. Và các bạn sẽ phải áp dụng chủ đề màu sắc của thế giới. Bên cạnh đó, một thử thách nhỏ trong tuần này là các bạn phải trang trí một góc Giáng sinh thật là sinh động. Hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ bắt đầu. Chúng ta sẽ xem qua những thiết kế mà Quang Minh và Hoài Anh đã thể hiện trong tuần này. Đầu tiên là thiết kế của Hoài Anh. Xin được mời ông Jeremy Rowe. When I walked into the room, the kind of words that Khi bước vào căn phòng, tôi lập tức có một cảm giác bình yên, ngọt ngào và thư thái. Tôi nghĩ căn phòng tạo được một không khí rất thoải mái, cách phối hợp màu sắc rất tốt. Điều còn thiếu sót ở thiết kế này có lẽ là lựa chọn quá an toàn ở một số mảng. Rõ ràng trong phòng có một số điểm nhấn nổi bật về màu sắc, ví dụ như chiếc ghế, thảm, khăn trải bàn. Bạn đã lựa chọn những tông màu mạnh, nhưng tôi còn muốn thấy những màu sắc như vậy trên tường và nhiều góc khác trong căn phòng. Đối với tôi thì tôi hoàn toàn là đồng ý với cả những ý kiến của anh Jeremy. Cái ấn tượng của anh đối với căn hộ của em thực sự là rất là tốt. Cái căn hộ mà sử dụng những cái tông màu pastel rất là thời thượng. Bước vào căn hộ thì rất là sáng sủa. Tất cả những cái cách bày trí nó rất là đáng yêu và có hồn của châu Âu. Một điều đáng nói nữa là con gái thì có quần áo, giày, dép, tất cả những cái thứ đó. Anh thấy là cái phòng mà cái tủ đồ á là rõ ràng là thiếu. Còn lại thì nhìn chung là anh rất là thích cái căn hộ của em. Xin cảm ơn ạ. Xin cảm ơn anh Hoàng Anh. Tôi có thể nhìn thấy được một sự cố gắng của Hoài Anh để làm sao nâng cấp được cái ý tưởng thiết kế của mình. Nhưng tôi vẫn chưa tìm thấy được những cái gì thực sự gây cho tôi những ấn tượng thật là mạnh về những cái ý tưởng. Thậm chí nó có thể điên rồ chút xíu, nó có thể quái dị chút xíu, hoặc là nó một cái gì đó ấn tượng khiến tôi phải thực sự xúc động, hay là phải thực sự cảm giác yêu thích cái thiết kế này quá. Nếu quan sát về điểm nhấn, hiện tại cái điểm nhấn của em chính là khu vực phòng ngủ của em nó khá hẹp và cái giường ngủ nó khá nhỏ. Vậy thì thực sự nếu là tôi thì tôi sẽ xử lý cho cái bục đó nó sẽ rộng ra hơn, cái giường của em sẽ được rộng hơn và em sẽ có luôn cả một cái khoảng không dành cho cái góc ngủ của một cô gái. Và cái góc ngủ đó bắt buộc nó sẽ phải có tủ quần áo, nó phải có bàn trang điểm. Vậy thì em đang giới hạn cái diện tích và cái khu vực dành cho khu vực ngủ nó ít quá. Cái thứ hai, đối với phòng khách thì tôi nghĩ là rất thoải mái. Cái tủ tivi bên dưới, tôi thích cái kệ hiện tại nó sẽ biến thành cái tủ tivi luôn, thì trong nó sẽ chắc chắn hơn. Đối với khu vực nhà bếp, với một cô gái sống độc thân trong một cái không gian hẹp thì xử lý một cái bếp vừa phải như vậy thì tôi nghĩ hoàn toàn là hợp lý. Sắp đặt những cái kệ và đồ accessory, một số cái ly tách, cái màu sắc của nó hài hòa với nhau rất đẹp. Em đã làm được điều đó. Nhưng thực sự đối với tôi thì tôi muốn là toàn bộ cái phần tủ bên trên nó phải là tủ đóng kín hết luôn. Bởi vì sao? Mình cần cho mọi thứ nó tinh gọn hơn để nó tránh cho việc mình thấy trong cái không gian hẹp quá mà nó được trưng bày bài trí quá nhiều đồ. Nhìn chung khả năng hoàn thiện thiết kế của bạn khá tốt. Ví dụ như những bức tranh hoặc các chi tiết trên tường. Trong một không gian giới hạn như thế này, bạn đã xử lý rất tốt để tạo cảm giác thông thoáng cho căn phòng. Tôi có đồng quan điểm với ông Jeremy rằng về cái việc hoàn thiện trong cái thiết kế của bạn, với bề mặt của tường, với đồ đạc, đồ gỗ và cái cách bạn sắp đặt toàn bộ cái bố cục của không gian thì bạn làm khá mượt mà, khá chỉnh chu. Và đó cũng là một trong những ưu điểm mà Hoài Anh đã bộc lộ rất tốt trong suốt cái quá trình Hoài Anh đến với chương trình Căn hộ trong mơ. Và sau đây chúng ta sẽ đến với thiết kế thứ hai của bạn Quang Minh.
Tôi rất ấn tượng với ý tưởng độc đáo của bạn và bạn đã lặp lại ý tưởng đó trong toàn bộ thiết kế của mình để tạo ra sự liên kết. Ý tưởng khá hiệu quả kết hợp với màu sắc phù hợp đã tạo nên một căn phòng hiện đại và năng động. Thậm chí cách bạn phối màu khiến căn hộ trông giống như một phòng triển lãm vậy. Rất đẹp, nhưng có vẻ như bạn hơi lạm dụng ý tưởng đó rồi chăng? Khi bạn nhìn tổng thể căn phòng, ý tưởng khối gỗ đó gần như chiếm trọn toàn bộ diện tích không gian. Thế nên tôi rất băn khoăn liệu có nên sống ở căn hộ ở đó trong một thời gian dài hay không. Và bạn cũng cần phải nâng cao khả năng hoàn thiện thiết kế của mình một chút. Tuy nhiên tôi nghĩ góc trang trí Giáng sinh khá nhỏ, nhưng bạn đã lựa chọn tốt những tông màu mạnh để đi cùng với những màu trung lập, ví dụ như sắc đỏ trên nền gỗ. Điều đó đã góp phần thể hiện sự táo bạo và ấn tượng trong thiết kế này. Cái không gian của Minh làm nó hơi bị ngộp với rất là nhiều những cái mảng miếng được trình bày ở rất nhiều chỗ. Từ trên tường, từ cách ngăn thì anh không hài lòng lắm cái cách sắp xếp, cái cách bố cục em phân chia giữa cái phòng ngủ và cái phòng khách bằng một cái khối module. Cái khối đấy nó rất là thú vị, nhưng mà chúng ta cần phải có sự thoáng đãng cho cái không gian của mình, và đặc biệt là giấc ngủ. Tôi thì hoàn toàn ủng hộ về cái cách của Quang Minh là khi em tạo ra được một cái module và biến nó thích ứng với nhiều cái chức năng sử dụng trong những không gian khác biệt, thì tôi nghĩ đó là một ý tưởng thú vị và rất nhiều những nhà thiết kế đã áp dụng cái phương pháp này xử lý cho những không gian hẹp. Tuy vậy, với một cái hình khối của cái khối như thế, xét về hiệu ứng thị giác mà chồng lên nhiều khối, nó sẽ tạo cho mình bị rối mắt. Rồi cái thứ hai là khi mình tạo ra được những cái hình thức theo cái dạng đường chéo như thế, nó đã giới hạn và nó giảm đi cái sự linh hoạt và cái biên độ mở rộng của tất cả các cái đồ trang trí mình sử dụng trên các cái khối module này. Nếu như anh thấy chật, anh có thể bỏ ra, thay thế và tháo lắp theo cảm hứng và mong muốn. Và đó là cái mà em muốn đem cái thông điệp của mình, đó là cái sự sáng tạo và cái linh động trong cuộc sống, và đó là căn hộ thông minh. Trong sự sáng tạo, trong kiến trúc, trong thời trang không có ai đúng, không có ai sai. Anh không thích nhưng mà em thích, và em không thích nhưng mà anh thích. Cái điều quan trọng phải làm sao mà thuyết phục được là tôi đúng và tôi có lý, và em hôm nay đã thuyết phục anh được điều đó. Tuy nhiên nếu mà theo ý kiến cá nhân của anh chỉ muốn dành cho em một số những câu sau: tiết chế và tiết chế. Một trong những cái gây khó khăn nhất cho Quang Minh tính tới tận thời điểm này chính là khi chúng ta nâng cái bục đó lên của khu vực phòng ngủ. Khi em nâng lên đồng nghĩa với việc em đã giới hạn luôn cái khoảng không gian theo chiều đứng ở phía bên trên đầu. Vì sao tôi giới hạn mất một khoảng không phía trên đầu của mình để cuối cùng tôi không sử dụng được cái bên dưới, đúng chưa? Và các bạn ứng biến rất nhanh là các bạn đã biến luôn cái khu vực cái cửa vào cái kho để chui bên dưới gầm á thành một cái bàn làm việc. Tôi nghĩ đó là một giải pháp ứng biến rất tốt. Lại phát sinh ra một vấn đề khác. Đây là một thế ngồi làm việc bị động, là chúng ta ngồi làm việc hay ngồi học tập thì ở phía sau lưng ai mở cửa bước vào mình sẽ không biết được. Vậy thì Quang Minh, em có điều gì để em chia sẻ và phản biện lại điều này? Xin mời em. Em luôn luôn giữ quan điểm của mình là một người đi thi. Đây là một cuộc thi, em muốn tạo một không gian mới, tạo một cảm xúc mới, và em không muốn nó giống như những căn phòng em đã làm. Tôi nghĩ rằng khi Quang Minh trình bày rõ ràng em là một người muốn phải thử nghiệm, phải sáng tạo ra những điều mới. Đối với cuộc thi, chắc chắn là chúng tôi cần những sự sáng tạo, nhưng chúng tôi vẫn cần một sự sáng tạo mà bảo đảm được những yếu tố khác, là yếu tố về công năng, yếu tố về an toàn, yếu tố về hiệu quả về sử dụng diện tích. Vậy thì những điều em nghĩ nó là đột phá ở một mức độ nào đó, nhưng song song đó em sẽ phải tỉnh táo để biết được cái thiết kế của mình nó sẽ đi đâu, đến đâu, hiệu quả lâu dài như thế nào. Chúng ta không thể nào mà làm một cái căn hộ chỉ để thỏa mãn cái tôi của bản thân, mà bạn đang ở trong một cuộc thi, bạn có một khối lượng khách hàng mai sau rất là nhiều. Bạn phải thỏa mãn được tất cả những cái yếu tố, những cái mong muốn của khách hàng. Đặt cái tôi của mình sau cái mong muốn và biết lắng nghe cái ý kiến của khách hàng. Vậy thì một trong hai bạn, chỉ có một người được nhận chiếc chìa khóa vàng này để tiếp tục vào trong vòng chung kết của cuộc thi. Và xin mời Quang Minh và Hoài Anh, hai bạn bước chân lên phía trước. Quang Minh và Hoài Anh, trên tay tôi đang cầm chiếc chìa khóa duy nhất còn lại để dành cho một thí sinh duy nhất trong hai bạn bước vào vòng chung kết. Vậy thì trước khi có một quyết định, chúng tôi muốn nghe một số điều chia sẻ của các bạn. Đầu tiên, xin mời Hoài Anh. Em đến với cuộc thi với cái xuất phát điểm của mình thực sự là một người không biết gì về chuyên ngành này. Với cái đam mê cũng như là cái sự yêu thích của em, cùng với cái tính ham học hỏi và không bao giờ sợ sai,
thì thực sự là em đã trải qua rất là nhiều giai đoạn với chương trình, hay kể cả những góp ý của anh Vinh khi mà nó không đúng đắn, và đi đến dần hơn là sự tiến bộ của ngày hôm nay. Khi mà không gian em tạo ra thì thực sự là chính bản thân em cũng cảm thấy yêu thích và muốn được ở trong những cái căn phòng mà em thiết kế. Cảm ơn Hoài Anh. Và đối với Quang Minh thì sao? Nếu nói về cái thiết kế lần này, nếu như còn có cơ hội, thật sự em muốn sẽ chỉnh chu hơn những về cái module của mình. Cái thứ hai là em sẽ nghe lời anh Vinh để giảm cái sàn xuống, và cái sự sáng tạo của em sẽ học hỏi rất là nhiều ở sự tiết chế và tính toán hơn, và em nghĩ cái điều đó là điều cần thiết để em có thể đi tiếp. Hai bạn đều có những lý do hoàn toàn xứng đáng để các bạn ở lại và tiếp tục vào với vòng chung kết. Hoài Anh đã có sự tiến bộ tốt. Từ một cái người gọi là một cánh chim lạc bầy, thì ngày hôm nay trong cái thiết kế của em đã mạnh dạn và chủ động hơn để làm mọi thứ. Đối với Quang Minh, tôi nghĩ em là một người mạnh dạn để có thể đưa mọi ý tưởng, áp dụng mọi ý tưởng mà bất chấp mọi thứ. Tôi nghĩ đó là một đức tính cần có của một người nghệ sĩ, là chấp nhận thử thách. Còn những điều gì tôi không vừa lòng với các bạn, giống như Hoài Anh, em là một người vô cảm. Tôi cảm giác là khi tôi nói về một điều gì đó hay em trao đổi một điều gì đó trong cái nhóm của em làm việc với các bạn, em cứ trơ ra như đá như gỗ như vậy. Thậm chí nãy giờ đối với Jeremy, đối với anh Hoàng Anh, có thể nói về cái thiết kế của em, có thể khen hay chê, tôi cũng chê mà. Tại sao em không như Quang Minh, em có thể xông vào, em có thể bảo vệ, em có thể nói ý của mình là như thế này thế khác. Tại sao lúc nào cũng nhẹ nhàng, em nghĩ rằng em phải như thế này, em nghĩ rằng như thế khác. Tại sao phải như vậy? Em sẽ phải mạnh mẽ lên. Và nếu em thực sự muốn trở thành một người ta cần đến em, người ta muốn sử dụng thiết kế của em, người ta yêu thích em, bắt buộc em sẽ phải có một cái đặc điểm đặc biệt. Tới tận ngày hôm nay em vẫn còn với để tìm được cái điều độc đáo trong cái căn phòng của mình. Người khán giả có ngồi chờ hoài như vậy để không biết là bao giờ cái điều độc đáo, điều thú vị đến từ cô gái Hoài Anh này. Chờ hoài, Hoài Anh ơi, chờ hoài luôn. Rồi, đối với Quang Minh, một người chấp nhận mạo hiểm mọi thứ. Và đặc biệt nữa là em xác định chính em là một kẻ mơ mộng. Lúc nào em cũng nói rằng thỏa mãn cho em thích là đủ rồi. Điều đó tôi không đồng tình. Em mơ mộng cái kiểu gì đi chăng nữa, và cuối cùng trong cái tiêu chí của cuộc thi của chúng ta và những tiêu chí về thiết kế em sẽ phải đáp ứng đủ. Và nãy giờ khi tôi và ông Jeremy và anh Hoàng Anh có đề cập tới một số cái thiết kế của em, tôi cảm giác em vẫn còn một cái sự ngoan cố nào đó để mà em vẫn nghĩ rằng như thế là thỏa mãn cho em. Em muốn cảm giác nhìn từ trên cao, em muốn tất cả mọi thứ, điều gì em muốn cũng được cả. Mà cái quan trọng là cái điều em muốn phải nhận được cái sự đồng tình, đồng cảm và đánh giá từ chúng tôi. Còn trong cuộc thi này, nhớ rằng không bao giờ có cơ hội để có thể quay trở lại làm được điều gì. Bởi vì một khi cơ hội đã trôi qua, tất cả những gì các bạn đã làm rồi thì đừng có cái suy nghĩ rằng chúng ta sẽ làm lại điều đó. Mà các bạn sẽ phải làm một cái tốt hơn, một cái hoàn toàn khác biệt. Chứ không phải bây giờ chúng ta đừng ngồi băn khoăn mãi về kế cũ đó nữa đâu. Tại sao một cái thiết kế mà cái vốn ngân sách các bạn có được 90 triệu mà gần 50 triệu em dành để em mua cho cái đống gỗ đó? Chúng ta đã sát tới đêm chung kết và sát tới luôn giải thưởng của chương trình rồi, mà tới ngày hôm nay vẫn còn cần thời gian để điều chỉnh thì bao giờ cho xong, đúng chưa? Em nhớ rằng cái nội lực của tôi về chịu đựng rất là tốt. Nhưng mà tận tới ngày hôm nay, bởi vì chúng ta sẽ không còn cơ hội có thể tôi đứng trước hai bạn để nói về một cuộc thi nữa đâu. Bởi vì chắc chắn một trong hai bạn sẽ phải rời khỏi cuộc thi này. Cho nên tôi chia sẻ tất cả những gì tôi mong muốn đối với các bạn. Và cái chìa khóa này sẽ dành cho một bạn thí sinh. Người đó phải có một cái sự sáng tạo và quyết đoán. Cái điều này Quang Minh đang tốt hơn Hoài Anh. Nhưng mà một người có một cái khả năng để hoàn chỉnh, hoàn thiện tất cả mọi thứ một cách trau chuốt, gọn gàng, mượt mà nhất thì Hoài Anh lại có, mà Quang Minh không có. Gần như đặt lên một cái cán cân thì hai bạn đang ngang ngửa với nhau. Vậy thì cái sự tranh chấp này nó buộc chúng tôi sẽ phải tính toán rất kỹ về nhiều yếu tố khác nữa. Và tôi xin được nói, Minh với Hoài Anh chẳng còn gì để mất cả. Còn cái việc ngày hôm nay mà có kết quả như thế nào thì Minh sẽ đón nhận. Hoài nghĩ là ai đi về trong vòng này thì cũng đều sẽ là một nỗi buồn. Hoài Anh về thì chắc chắn là bản thân Hoài cũng buồn. Nhưng mà nếu Lê Minh là người ra về thì Hoài Anh cũng sẽ rất là buồn. Tại vì cả hai đứa thì đều rất là cố gắng, cũng như là rất là yêu những cái thiết kế của mình. Hoài Anh. Cảm ơn Hoài Anh đã đến với chương trình và em đã gắn bó với toàn bộ mọi người trong suốt thời gian qua. Và tôi mong rằng một dịp nào đó tôi gặp lại Hoài Anh, em sẽ là một cô gái mạnh mẽ hơn. Thực sự lúc đấy mình cũng cảm thấy là Quang Minh là người ở lại thì Quang Minh cũng rất là xứng đáng. Vì những gì mà Quang Minh thể hiện trong cuộc thi nó là đam mê, nó là sự chân thành. Xin cảm ơn Hoài Anh. Và Quang Minh,
Chúc mừng Quang Minh, em đã luôn luôn chiến thắng được những điều em đặt ra. Khi em đứng đây với chúng tôi, em cũng luôn thể hiện mình một người đủ bản lĩnh. Hoài Anh chúc em có nhiều sức khỏe trong cuộc sống của mình. Và em chuẩn bị tốt tinh thần để em sẽ là người chiến đấu với một thí sinh tốt hơn, mạnh mẽ hơn trong lần tới. Và chúc mừng Hoài Anh đã bước vào chung kết của chương trình. Thật sự là Minh không hề thất bại một tí nào hết. Minh chỉ buồn là Minh còn nhiều thứ để làm cho một tuần tiếp theo lắm. Chấp nhận sai lầm thì cũng phải có. Mà Minh không hoàn toàn thất bại với những gì mà mình đã làm rồi. Minh thấy thoải mái với điều đó và không hối hận về những gì mình đã làm đâu. Tụi anh cũng cảm thấy rất là buồn, nối tiếc vì Hoài Anh đã từng là thành viên làm việc cùng Lê Minh. Và anh hiểu được cái sự nhiệt huyết, cái sự chân thành cũng như là niềm đam mê của Lê Minh. Mình không hiểu tại sao lại chọn một người thiếu sự sáng tạo và để được đi tiếp. Tôi trao chiếc chìa khóa vàng này cho Hoài Anh bởi vì em đang là người rất xứng đáng. Và chúc mừng em cố gắng nỗ lực hết mình để chiến đấu với một đối thủ rất mạnh. Đó là bạn Nhã Uyên đang chờ em ở vòng chung kết. Xin cảm ơn Hoài Anh. Và hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ vòng bán kết đến đây là kết thúc. Tôi có mang một món quà đến cho các bạn. Để tôi ra tôi bưng cái món quà đó vô. Anh xem cái hướng giải quyết như thế nó có được không? Được rồi. Chưa được. Rồi. Anh chưa cho cái đợt kệ lên hả? Không kịp nữa. Kịp mà. Giờ hết muốn nói. Đâu lắm rồi, em chưa có về nhà. Đón xem tập 14 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 4 tháng 12 năm 2016 trên kênh HTV7.